Trước Phật đài con xin sám hối, xét lại mình tội lỗi từ xưa. Quan là nhiều kiếp dây dưa, trăm chồng nghiệp quay có thừa núi cao. Thân đừng chưa biết bao tật xấu, bước chân đi theo dấu đường đời. Cách ăn thôi ở tùy thời, nào con có tránh khỏi nơi tội tình. Tội thứ nhân sát sinh thực nhục, thuở bé thơ đến lúc trưởng thành. Vì con cha mẹ cam đành, giết loài muốn thu nuôi sanh mạng này. Con cũng có tự gây lấy nghiệp, cùng bao người gian tiếp trợ duyên. Thức ăn ban ở thị thiền, sáng sanh tội bởi đồng tiền trao tay. Thân con lỡ tạo dây nghiệp mang, muôn vạn loài oan thác vì con. Ví như thầy ớp hẳn còn, từ xưa chẳng để nên hòn núi cao. Tính một kiếp dồn bao nhiêu kiếp, thân con đây tội nghiệp dày đầy. Xen ra thì thịnh xương này, lại là xương thịnh muốn thay tạo thành. Cũng có lúc lòng lành bất nhẫn, nghe tiếng kêu hối hận giật mình. Mau mẹ ràng rủa thân hình, mắng trong cảnh thảm đồng tình xót xa. Con nguyện hứa thứ tha tân cả, lòng dân lòng cải hóa tự thân. Không đòi theo bậc chiết nhân, tạm dùng dao trái đuổi thân qua ngày. Nhưng trong cõi trần ai bụi bặm, giữ làm sao khỏi lâm tất son. Biến bao nghiệp xa còn, nhiều lần vô ý dập dồn tội khiên. Nay đến chưa phần tiền sám hối, lượng từ bi xá tội lỗi lầm. Ăn năn gọi giữa lòng phàm, mà con nguyện sửa đổi việc làm từ nay. Tội thứ hai tham tài trộm đạo, thói giải tà gian xảo xấu xa. Hoặc là nhiều kiếp trải qua, hoặc thời thơ bé tạo ra tội tình. Nhìn lại tâm thân hình chướng đại, hẳn có khi tội trái lối thôi. Của người nhọc đổ mồ hôi, dùng mưu trước lấy đắp bồi thân ta. Tội thứ ba dâm tà loạn phép, lỗi đạo hằng mang nghiệp vào thân. Tâm lòng mỉm cựu nghinh tân, làm sao tránh khỏi xoay dần trái oan. Đường tình ai đã trang chưa tội, nẻo dâm tà càng lỗi nặng lung. Tâm thân tội lỗi thẹn thùng, mà kiếp này kiếp khác chập trùng bằng non. Tội thứ tư vọng ngôn dối cha, lợi cho mình thiên hạ hại thân. Vẻ duyên thiêu dệt xa gần, muôn điều rối rắm trăm phần đảo điên. Thôi lưỡng thiệt hai bên đâm thọc, cho đôi đàn tranh mốt lẫn nhau.
mở lời để hại về sao, một câu thân đức quả xấu không ngừa. Tội thứ năm say xưa chè rượu, lỗi giới điều do tổ nhập tâm. Thêm lòng ham muốn tham lam, mà càng thô chất chứa càng làm mê say. Bệnh sân hận ai tài chuyên chữa, nổi nóng lên như lửa cháy rừng. Si mê đâu biết tỏ tường, coi mơ muôn dạng nẻo đường nhá nhem. Năm giới tranh cộng thêm giới phụ, tam nghiệp chung tinh đủ thập điều. Phật ban giới cấm đã nhiều, bà con lỗi phép chẳng theo luật ngài. Hoặc vô ý không hay tội trưởng, hoặc yếu hèn chẳng cưỡng được tâm. Tự làm hoặc suối người làm, hoặc nghe thấy ác lòng phàm đua vui. Từ vô thí tạo rồi nghiệp chướng, đến những nay vô lượng kiếp sinh. Mỗi phen mang lấy thân hình, tạo găm thâm tội tội tình nghiệp duyên. Tấn lòng thành con nguyện sám hối, xét tội xưa chanh lỗi về sau. Cầu xin nước tịnh rưới vào, tâm con được sạch lào lào hôm nay. Con cố gắng từ đây sắp tới, giữ đúng theo ngũ giới Phật truyền. Cần trao tam nghiệp chọn hiền, pháp tu thập thiện vẹn tuyền mới cam. Mong đến chốn già lam Phật cánh, giả cõi đời ao ánh phụ vô. Con về con hồng phép tu, làm dân đấng Phật tiên tu sống đời. Đường giải thoát lòng con chi giống, quyết phân tìm theo gốc tu chân. Nương nhờ tam bảo là hơn, con nguyện chẳng dám khinh lờn dễ vui. Được thưởng thân chôn mùi đạo vị, xin nhớ ơn tam bảo ghi lòng. Con nay sám hối vừa xong, nghiệp trần nhẹ phổi không không sạch rồi. Con cầu nguyện người đời tỉnh thức, thọ phước lành đạo đức thượng ban. Cầu xin Phật hiện thế gian, cầu xin tam bảo cứu an muôn loài.